Chào mừng các bạn đến với chương trình học từ vựng cùng với Yuka. Ngày hôm nay, mình xin giới thiệu đến các bạn các từ vựng liên quan về chủ đề COVID-19 thông qua một đoạn bản tin thời sự ngắn. Đầu tiên, mình sẽ cung cấp đến các bạn các từ vựng và các cụm từ liên quan. Sau đó, các bạn hãy cùng xem lại đoạn bản tin xuất hiện có phụ đề tiếng Hàn và tiếng Việt nhé. Đầu tiên là cụm từ 방역 패스. 방역 패스 ở đây có nghĩa là phòng dịch pass. 방역 ở đây là phòng dịch. 패스 ở đây là vốn dĩ là xuất phát từ tiếng Anh là pass. 방역 패스 là một từ chỉ về một loại chứng nhận bằng mã QR code đối với những người đã hoàn thành hoặc tiêm chủng hoặc có xét nghiệm âm tính với COVID-19 tại Hàn Quốc. Đây là một trong những phương án nằm trong kế hoạch Covid Corona của chính phủ Hàn Quốc, được thực hiện từ ngày 1 tháng 11 năm 2021 nhằm mục đích là bình thường hóa cuộc sống. Vậy thì ở đây mình vừa có nhắc đến là cụm từ bình thường hóa cuộc sống hay là hồi phục lại cuộc sống thì sẽ có là cụm từ 일상 회복, có nghĩa là hồi phục lại cuộc sống thường ngày. 일상 là cuộc sống thường ngày. 회복 ở đây là hồi phục. Cụm từ with corona có nghĩa là từ tiếng Anh là with corona. Trong tiếng Hàn họ sẽ có sử dụng cả cụm từ là 단계적 일상 회복. Cụm từ with corona là có nghĩa là giai đoạn bình thường hóa cuộc sống trong bối cảnh đại dịch corona tiếp tục kéo dài kể từ năm 2020 và tiếp tục diễn biến phức tạp. Thế giới đã nhận thức được việc cần có những thay đổi về phương thức phòng dịch cũng như việc chung sống với đại dịch corona thay vì hy vọng về sự kết thúc của dịch bệnh này. Vì vậy, để giảm gánh nặng cho các nước về vấn đề chi phí y tế, phong tỏa hay giãn cách xã hội, cụm từ xuất hiện để thể hiện một cách thức mới trong việc phòng dịch và hồi phục kinh tế. Thì ở đây hiện nay thì chính phủ Hàn Quốc và trên các trang thông tin của tin tức của Hàn Quốc thì họ sẽ sử dụng cụm từ là 단계적 일상 회복 nhiều hơn vì nó có mang ý nghĩa là bao hàm về các chính sách trong việc phòng dịch của chính phủ Hàn Quốc một cách đa dạng hơn. Tiếp theo mình sẽ có cụm từ là 사회 거리두기. 사회 ở đây là xã hội và 거리두기 xuất phát từ cụm động từ là 거리를 두다. 거리를 두다 có nghĩa là thực hiện giãn cách, tạo ra một khoảng cách gì đó. Thì ở trong cụm từ về ngữ cảnh corona thì họ sẽ sử dụng là 사회 거리두기 có nghĩa là giãn cách xã hội. Giãn cách xã hội họ sẽ chia nhiều mức là có thể là mức 1, mức 2, mức 3, mức 4. Thì ví dụ ở đây mình sẽ nói về là giãn cách xã hội mức 4 thì sẽ sử dụng cụm từ là 사회 거리두기 4단계. Tiếp theo là cụm từ là 위중증 환자, có nghĩa là bệnh nhân nặng trong tình trạng nguy kịch. 집합금지 tiếp tục là một cụm từ có sức vốn dĩ là cụm từ về Hán Hàn. 집합 ở đây là tập hợp, tụ tập. 금지 là cấm. Cả cụm từ ở đây chúng ta sẽ có là cấm tụ tập. Tiếp theo là 방역 강화, nghĩa là tăng cường phòng dịch. 방역 ở đây là phòng dịch, 강화 là tăng cường. Các cụm từ liên quan đến việc cách ly thì chúng ta sẽ có là 격리 해체 và 자가 격리. 격리 해체 ở đây là những cách ly, bãi bỏ với cách ly. Thì 격리 ở đây cũng là một từ xuất hiện từ là âm Hán Hàn, có nghĩa là cách ly. 해체 là bãi bỏ một điều gì đó. Chính phủ Hàn Quốc có dự kiến là sẽ bãi bỏ với cách ly thì họ sẽ sử dụng cụm từ là 격리 해체. Và cách ly tại nhà thì sẽ là 자가 격리. 자가 nghĩa là tại gia. Vậy thì cả cụm từ ở đây là 자가 격리 là cách ly tại nhà. Cuối cùng, để luyện tập lại các từ mình đã hướng dẫn các bạn ngày hôm nay, mời các bạn hãy nghe xem lại đoạn bản tin có phụ đề tiếng Hàn và tiếng Việt để ôn lại các từ vựng mà chúng ta đã học ngày hôm nay nhé. Đầu tiên là bản tin có phụ đề tiếng Hàn sau đây.
네, 지금 시각 오전 6시 58분을 지나고 있습니다. 코로나로 멈췄던 일상을 되찾을 거란 기대가 한 달 보름 만에 실망으로 바뀌고 있습니다. 이 정부가 거리 두기를 다시 강화하기로 했습니다. 구체적인 안은 오늘 오전 발표되는데 사적 모임 인원을 4명까지, 영업시간은 밤 9시까지로 줄이는 방안이 논의 중인 걸로 확인됐습니다. 김덕현 기자가 보도합니다. 단계적 일상 회복이 시작됐던 지난달 1일, 위중증 환자는 300명대, 사망자도 한 자릿수였습니다. 한 달 반 만에 위중증 환자는 3배, 사망자는 10배까지 치솟았습니다. 정부가 결국 단계적 일상 회복을 잠시 멈추기로 결정했습니다. 좀 더 강력한 사회적 거리두기 강화 조치를 시행하고자 합니다. 사적 모임 규모 축소와 영업시간 제한까지도 포함하는 정부가 검토 중인 방역 강화 조치는 거리두기 4단계 수준으로 알려졌습니다. 거리두기 최고 단계였던 당시 저녁 6시 이후 사적 모임은 최대 4명까지만 허용됐고 밤 9시 이후 식당, 카페 등의 영업이 제한됐습니다. 일부 시설에는 집합 금지 조치까지 내려졌습니다. 방역 강화는 강력하지만 기간은 짧게 우선 2주간 시행할 것으로 전망됩니다. 이 기간 지난달부터 4차례 내린 행정명령을 통한 추가 병상 확보와 고령층 3차 백신 접종, 청소년 접종 확대에 주력한 뒤 다시 일상회복으로 돌아가겠다는 계획입니다. 다만 어제 오후 열린 일상회복지원위원회 방역의료 분과회의에선 지금 확산세를 꺾기엔 2주간 시행은 부족하다는 의견도 나왔습니다. 방역 패스 적용 업종을 기존보다 넓히는 방안도 함께 검토되고 있습니다. 정부는 세부 내용을 담은 거리두기 확대 방안을 오늘 오전 발표할 예정입니다. SBS 김덕현입니다. Vâng, và sau đây thì mời các bạn sẽ xem lại đoạn video có phụ đề tiếng Việt để luyện tập lại. 네, 지금 시각 오전 6시 58분을 지나고 있습니다. 코로나로 멈췄던 일상을 되찾을 거란 기대가 한 달 보름 만에 실망으로 바뀌고 있습니다. 이 정부가 거리 두기를 다시 강화하기로 했습니다. 구체적인 안은 오늘 오전 발표되는데 사적 모임 인원을 4명까지, 영업시간은 밤 9시까지로 줄이는 방안이 논의 중인 걸로 확인됐습니다. 김덕현 기자가 보도합니다. 단계적 일상 회복이 시작됐던 지난달 1일, 위중증 환자는 300명대, 사망자도 한 자릿수였습니다. 한 달 반 만에 위중증 환자는 3배, 사망자는 10배까지 치솟았습니다. 정부가 결국 단계적 일상 회복을 잠시 멈추기로 결정했습니다. 좀 더 강력한 사회적 거리두기 강화 조치를 시행하고자 합니다. 사적 모임 규모 축소와 영업시간 제한까지도 포함하는 정부가 검토 중인 방역 강화 조치는 거리두기 4단계 수준으로 알려졌습니다. 거리두기 최고 단계였던 당시 저녁 6시 이후 사적 모임은 최대 4명까지만 허용됐고 밤 9시 이후 식당, 카페 등의 영업이 제한됐습니다. 일부 시설에는 집합 금지 조치까지 내려졌습니다. 방역 강화는 강력하지만 기간은 짧게 우선 2주간 시행할 것으로 전망됩니다. 이 기간 지난달부터 4차례 내린 행정명령을 통한 추가 병상 확보와 고령층 3차 백신 접종, 청소년 접종 확대에 주력한 뒤 다시 일상회복으로 돌아가겠다는 계획입니다. 다만 어제 오후 열린 일상회복지원위원회 방역의료 분과회의에선 지금 확산세를 꺾기엔 2주간 시행은 부족하다는 의견도 나왔습니다. 방역 패스 적용 업종을 기존보다 넓히는 방안도 함께 검토되고 있습니다. 정부는 세부 내용을 담은 거리두기 확대 방안을 오늘 오전 발표할 예정입니다. SBS 김덕현입니다. Vâng, cảm ơn các bạn đã theo dõi bài học của chúng mình ngày hôm nay. 오늘은 수업 여기까지입니다. 다음 영상에도 만나요. 안녕.